This is the video deposition of the Venerable Thích Trí Lãng, taken by the defendant and counterclaim plaintiff in the matter of Đạo Tràng Pháp Hoa versus Vietnamese Unified Buddhist Association of Utah et al. In the 3rd Judicial District Court in and for Salt Lake County, State of Utah, civil number 1109-11069, held in the offices of Stoll Reeves, LLP, 201 South Main Street, Suite 1100, Salt Lake City, Utah, on January 11, 2013. The time is 9:30 a.m. My name is Colleen Curry. I am the video specialist. The court reporter is Kelly Somerville from the firm of Intermountain Court Reporters. Counsel will now state their appearance for the record, and the witness will be sworn. Stuart Harmon on behalf of Tuan Tran. Grace Acosta on behalf of the Vietnamese Unified Buddhist Association of Utah, Chuck Phan and Hoa Vo. Dallas Nordstrom on behalf of plaintiff. Do you solemnly swear that you will well and truly translate from English into Vietnamese and Vietnamese into English the questions asked and the answers given to the very best of your ability? I do. Thank you. Raise your right hand. Xin thầy đưa tay phải lên. Do you solemnly swear the testimony you're about to give in this cause will be the truth, the whole truth, and nothing but the truth? So help you God? Thầy có long trọng tuyên thệ là lời khai mà thầy sẽ nói ra đây trong buổi hôm nay là sự thật, tất cả sự thật và chỉ là sự thật mà thôi. Có Thượng Đế chứng giám. Đúng là sự thật. The truth. Venerable Thích Trí Lãng, my name is Stuart Harmon. I represent Tuan Tran in this matter. Thưa Hòa Thượng Thích Trí Lãng, tên tôi là Stuart Harmon. Tôi là luật sư đại diện trong Thuận Trần trong vụ này. Sorry to bring you out in the cold and the snow, but we're here for your scheduled deposition. Chúng tôi xin lỗi là đã mời Hòa Thượng đến trong cái trời lạnh và tuyết như thế này, nhưng mà tại vì cái buổi hôm nay đó đã được xếp đặt để mà lấy cung. Will you state your full name for the record? And I'm going to ask you to give both your legal name and your Buddhist name. Tôi sẽ hỏi Hòa Thượng là cho tên của Hòa Thượng, cả hai tên tục và pháp danh. Vâng, tôi chỉ có tên pháp danh thôi, không có tên tục. Khi qua Mỹ rồi là có tên Thích Trí Lãng. I don't have a legal name, don't have secular name. I only have the Buddhist name, and that is Thích Trí Lãng. When I came to the United States. When did you come to the United States? Hòa Thượng đến Hoa Kỳ vào lúc nào? 1975. In 1975. 1995 mà thôi, chẳng phải 75, 1995. 1995. 95. And where do you currently reside? Hiện thời bây giờ, Hòa Thượng trú xứ ở đâu? Trú xứ chính là ở California. The main residence is in California. What is that address? Cái địa chỉ đó là ở đâu? 147 North King Road, San Jose, 95116. It's 147 North King Road in San Jose, California 95116. And is that at that address, is that a pagoda? Cái địa chỉ đó có phải là chùa hay không? Vâng, ở chùa. Yes, that's a pagoda. What is the name of that pagoda? Tên của chùa đó? Đạo Tràng Pháp Hoa, chùa Thích Ca Đa Bảo. It's Đạo Tràng Pháp Hoa Thích Ca Đa Bảo Pagoda. THICH space CA space DA space BAO. Since 1995, have you had your permanent residence in any other state than California? Kể từ năm 1995, thầy còn trú xứ nơi nào khác? Tức là cư ngụ nơi nào khác? Đó là chính, ở trú xứ đó là chính. Có còn cư ngụ nơi nào khác ở California hay không? Không, California thì sau That's the main residence. Có một ngôi chùa ở trên miền Nam Cali. I have another pagoda in South California.
Let me. I'm just going to give you kind of a couple ground rules to try and remember. First of all, let me ask: do you understand any English? Tôi muốn nói về một vài cái điều luật trước khi mà nói chuyện thêm với Hòa thượng. Hòa thượng có hiểu tiếng Anh được nhiều không? Chút. A little bit. Okay. I'm going to try. Sometimes you may understand what I'm asking you in English, but I'm going to ask you to wait for the translator to fully translate my question. Tôi biết là có nhiều khi đó Hòa thượng có thể hiểu một phần cái tiếng Anh khi mà nghe tôi nói, nhưng mà Hòa thượng vui lòng chờ cho cô thông dịch viên tôi nói xong, thông dịch viên dịch xong rồi Hòa thượng hãy trả lời. And then I will also wait till the translator has fully translated your answer before I start asking a new question. Và tôi cũng sẽ chờ thông dịch viên dịch câu trả lời của Hòa thượng xong rồi tôi mới bắt đầu hỏi câu hỏi mới. And if you don't understand any of my questions, please ask me to restate the question and I'll try and rephrase it so that you do understand it. Và nếu Hòa thượng không hiểu câu hỏi của tôi thì Hòa thượng báo cho tôi biết để tôi có thể lặp lại câu hỏi một cách khác cho dễ hiểu hơn. Yes. Can I just interrupt? Will you also give the instruction that if he needs a break to ask, because he probably will. Certainly. If your counsel has asked me to ask you, and I will also tell you that if you need to take a break at any time, please just let me know and we can do that. As long as there's not a question pending, we can go ahead and go off the record. Luật sư của Hòa thượng cũng vừa mới nói cho tôi biết đó là nếu mà Hòa thượng cần nghỉ giải lao thì Hòa thượng báo cho chúng tôi biết thì chúng tôi sẽ nghỉ, nhưng mà cái đó phải sau một cái câu hỏi và trả lời chứ không có được nửa chừng. Yes. Back to the question about where you live. I understand there are other pagodas that belong to Đạo Tràng. Have you had your permanent residence in any other state than California? Về cái câu hỏi hồi nãy mà tôi đã hỏi đó thì tôi biết là Hòa thượng có chùa ở California, cũng có 2 chùa ở California. Ngoài những cái nơi trú xứ đó, Hòa thượng còn ở nơi nào khác, ở tiểu bang nào khác hay không? Vâng, có một cái chùa và cái trường học giúp cho nghèo ở Ấn Độ. Yes, I have another pagoda. It's a school to help poor people, who help kids in India. And do you spend time in India at that school as well? Và Hòa thượng cũng có để thời gian ở cái ngôi chùa đó ở Ấn Độ à? Vâng, một năm có đi qua một lần. I go there once a year. How long are you there each time you go? Mỗi lần mà Hòa thượng đi đến đó thì Hòa thượng ở bao lâu? Thường là từ 2 tới 3 tuần. Normally 2 to 3 weeks. How long have you had that school in India? Cái trường đó đó, Hòa thượng có ở Ấn Độ bao lâu rồi? Có năm nay coi 2011. 2010 là khánh thành. Let's see, 2010. It's finished in 2010. Have you ever had your deposition taken before? Hòa thượng có bao giờ được lấy khẩu cung như thế này chưa? Chưa, lần đầu tiên. No, this is my first time. I'm sorry. Xin lỗi. Have you ever been involved in any other civil litigation? Hòa thượng có liên quan đến bất cứ cái sự kiện tụng nào về dân sự như thế này không? Vâng, không có gì hết. Lần đầu tiên. This is my first time. Again, I'm sorry. Tôi lại xin lỗi lần nữa. Did you review any documents in preparation for today? Hòa thượng có xem lại bất cứ giấy tờ nào để chuẩn bị cho cái buổi ngày hôm nay không? Vâng, không. No. In preparation for today, did you speak with anyone other than your attorney? I don't want to know about any discussions you had with your attorneys, but other than that, did you speak with anyone about this deposition today? Để mà chuẩn bị cho cái buổi ngày hôm nay thì Hòa thượng có ngoài cái chuyện nói chuyện với luật sư của Hòa thượng thì cái chuyện đó là riêng thì tôi không có nói tới.
Nhưng mà ngoài ra thì Hòa thượng có nói chuyện với bất cứ ai về cái buổi ngày hôm nay không? Vâng, không có. No, Please. Okay. Oh, hết trơn. Hot. It's help to break the voice. Sorry. Between the middle of December, so last month, and today, have you had any meetings or discussions with the Venerables Thích Trí Lãng, Thích Viên, or the Venerable Thích Trí regarding their depositions? Trong vòng cái tuần vừa qua thì Hòa thượng có nói chuyện với lại Hòa thượng Thích Chánh Lạc, Thích Viên Lý hay là Thích Giác Đẳng về những cái cuộc lấy cung của họ hay không? Không. No. Chỉ có sau cái lễ của Hòa thượng thì có gặp nói chuyện chút vậy thôi. Còn hôm nay là không gặp. No, after the funeral of the most venerable, I met with them and we talked a little bit, but since then, no. Was that discussion that you had with them, was that outside the presence of counsel? Khi mà Hòa thượng gặp những vị đó thì có phải là không có sự có mặt của luật sư phải không? Vâng, không có. That's correct. Tell me about that discussion. What did you discuss? Nói cho tôi biết về cái buổi nói chuyện đó, các vị nói gì? I'm going to put an objection on the record because I'm not clear that he understood the question. I'm just going to object to attorney-client privilege. Cô nói là phản đối nhưng mà Hòa thượng có quyền trả lời. Answer what? Yeah, I think he thinks that we're talking. So should I ask her a question? Because I don't think he understands. Okay. My understanding is he thinks it's a meeting that I was present at. That's why I was objecting. Was that a meeting that your attorney was at? Có phải đó là một cái buổi họp mặt mà có luật sư của Hòa thượng hay không? Đó là trước khi mà cái đám của Hòa thượng Hộ Giác thì có luật sư qua bên đó. No, before the funeral of Venerable Thích Hộ Giác, my attorney did go to there. Tôi nói là sau cái đám tang thì không có luật sư. After the funeral, I did not. There's no presence of my attorney. So the meeting that you had when you either before or just after the funeral that you had with the Venerable Thích Trí Lãng and Viên Lý, was that your attorney was not present at that meeting? Is that correct? Như vậy là cái cuộc họp mặt của Hòa thượng trước hay là sau cái tang lễ với Hòa thượng Thích Chánh Lạc và Thích Viên Lý là không có mặt luật sư của Hòa thượng đúng không? Tức là sau đám tang thì mới không. After the funeral, without her presence. Với lại đạo dịch như thế này, tức là gặp là chỉ có tính cách nói chuyện sơ chứ không phải là có họp meeting kiểu như thế này. Đó. And please translate this. I met with them, and it's not a meeting. We just met and talked. It's not a meeting. Okay. When you met and talked, was your attorney there? Khi mà gặp nói chuyện như vậy đó, thì có luật sư của Hòa thượng có mặt không? Không, giữa tôi với các thầy, còn cái chuyện luật sư gặp là gặp trước đó. No, I just met and talked to them. I did meet my attorney before. So when you and Chánh Lạc and Viên Lý talked, what did you talk about this case? Khi mà Hòa thượng gặp Hòa thượng Thích Chánh Lạc và Thích Viên Lý thì các vị nói gì về cái vụ này không? Có, vâng, chúng tôi có hỏi là bây giờ cái trường hợp mà quý vị ra mà gặp như vậy thì nói như thế nào, và cái chuyện mà đạo giáo hội chuyển cho Đạo Tràng Pháp Hoa như thế nào, quý vị có nói không? Thì tôi chỉ bàn như vậy thôi. Yes, we did. We did ask about, so I did ask them about, so you went and talked, what did you talk about? Did you tell them that the Congress had transferred to Đạo Tràng Pháp Hoa?
And what did they say? Và các vị nói gì? Thì các vị cũng nhắc lại là bởi vì giáo hội đã quyết định là chuyển qua cho Đạo Tràng Pháp Hoa, cho nên khi mà có ra ngoài đó thì các vị cũng nói như vậy thôi. They said that because the Congress decision is to transfer that to Đạo Tràng Pháp Hoa, so they said what the Congress has decided. Was Yakdang also present for this discussion? Hòa thượng Thích Giác Đẳng có mặt nói chuyện hôm đó hay không? Có, nhưng mà thỉnh thoảng thôi cũng như nói chuyện thôi, bởi vì bữa đó thầy đang lo cái đám tang cho nên không có nói chuyện nhiều. Yes, but he just dropped in and out because he was taking care of the funeral, so we did not talk much with him. Has there ever been any discussion between yourself, the Venerable Thich Chan Lak, the Venerable Viên Ly, and or the Venerable Yakdang regarding transferring the pagoda back to the local congregation? Khi mà các vị nói chuyện, Hòa thượng nói chuyện với lại Hòa thượng Thích Chánh Lạc, Thích Viên Lý, hoặc là có hay là không có sự có mặt của Hòa thượng Thích Giác Đẳng đó, thì có nói về cái chuyện là chuyển cái chùa trở lại cho hội Phật giáo tại Utah hay không? Không. Objection, vague and compound. Prior to the Congress transferring title of the pagoda to Đạo Tràng, was there ever any discussion with any of those individuals regarding transferring title back to the local congregation? Asked and answered. Trước khi mà gặp và nói chuyện thì có bao giờ nói với những cái vị này đó về cái chuyện mà chuyển cái giấy chủ quyền trở lại cho cái cơ sở địa phương hay không? Không. No. Did Yakdang ever express to you his opinion that the title of the pagoda should be transferred back to the local congregation? Asked and answered. Hòa thượng Giác Đẳng có bao giờ nói với Hòa thượng là cái chủ quyền của cái chùa đó nên trả lại cho giáo hội địa phương? Không, cái đó là thầy nói với lại thầy không có chia sẻ gì hết cả. No, he did not share that with me. I'm going to show you what we marked yesterday as Exhibit 139. Bây giờ tôi sẽ đưa cho Hòa thượng cái mà hôm qua chúng tôi đã ghi đó là vật chứng 139. Have you seen this name, the name that's written on there? Have you seen that before? Hòa thượng có thấy cái tên mà viết trên đó bao giờ chưa? Cái tên này thì tôi có thấy. I have seen this name. And where have you seen that name before? Hòa thượng thấy cái tên này ở đâu? Thì khi tôi về chùa Phổ Quang là tôi thấy. When I came to Phổ Quang, I saw it. What does that name belong to? Cái tên đó là của cái cơ sở nào? Tôi về Phổ Quang thì tôi thấy cái tên này, nhưng mà thực sự tôi chỉ biết cái chùa Phổ Quang là của địa phương đã hiến cúng cho giáo hội thôi, chứ tôi ngoài ra tôi không biết. When I went to Phổ Quang, I saw this name, but I only know that the pagoda, this local pagoda was donated to the Congress. That's all I know. Okay, I appreciate that. That doesn't really answer my question. My question was, do you have any understanding as to what this name, who or what that name belongs to? Compound, vague. Cái câu hỏi đó thì cảm ơn thầy, nhưng mà cái câu hỏi đó, cái câu trả lời đó thì không có phải là đúng với cái câu hỏi của tôi. Cái câu hỏi của tôi đó là thầy có biết cái tên này đó là của ai hay là như thế nào, của ai hay không? Không. I don't. Between last night and this morning, have you had any discussions with Ms. Kiên Tam regarding her deposition yesterday? Từ tối hôm qua cho đến sáng hôm nay, Hòa thượng có nói chuyện với lại cô Kiến Tâm về cái buổi ngày hôm nay hay không? Vâng, bởi vì cô là đệ tử của tôi mà. Well, I did because she's my disciple. Was that discussion, did that discussion take place outside of the presence of your attorney? Cái sự bàn thảo đó là không có mặt của luật sư của Hòa thượng. Vâng, không có. No.
So any discussions that you had with your disciple happened in the presence of your attorney between last night and this morning? Privileged, asked and answered. Như vậy là khi mà Hòa Thượng nói chuyện với lại đệ tử của Hòa Thượng thì có mặt luật sư của Hòa Thượng ạ? Không, tôi chỉ nói chuyện là khi cô Tâm về thì nói chuyện ở trong chùa, ở trong nhà thôi chứ có gì đâu có luật sư. No, when she came back, we talk like people talk in. There's no, my attorney was not present. Tell me about that discussion. Có thể cho tôi biết là đã nói gì không? Thì tôi cũng hỏi là khi tới đây thì luật sư hỏi như thế nào rồi cô nói lại tôi nghe thôi. I asked her when you came, what did the attorneys ask you, and she told me, and I listened to that. That's all. What did she tell you that we asked her? Cô đã nói với Hòa Thượng là chúng tôi hỏi cái gì? Thì cô nói là hỏi là tất cả những cái sự kiện mà đã xảy ra thì cô nói như thế nào thì cô diễn tả cho tôi nghe như vậy thôi. She said about all the incidents that happened, and whatever she said, she just related back to me. That's all. What incidents? Những sự kiện gì? Sự kiện là chẳng hạn như là chùa Phổ Quang là đã hiến cúng cho giáo hội, rồi giáo hội cử tôi về, thì khi tôi về đó thì tôi cử cho cô là làm tri sự ở đó. Well, about the fact that Phổ Quang was donated to the Congress, and the Congress appointed me as the president, and I assigned her to the pagoda. May I will tell her that when I need him to pause. That's why You can explain that to him. Dạ, tại vì khi thầy nói đó thì có vài câu đó thì khoảng 2-3 câu thầy ngừng. Thành thử ra lúc mà đưa tay là yêu cầu thầy, chứ không phải không cho thầy nói, sau đó thầy nói tiếp. Not that I don't want him to talk. Thì cô kể chuyện là bây giờ cái chùa đó cứ hiến cúng về giáo hội, rồi bây giờ thì khi mà tôi nhập thất á, thì lại cô ở đó thì kể lại là đạo nhập Minh Đức với rồi Nguyên Bình này đó tới họp đó rồi She related to me that she stayed there. She stayed at the pagoda that was donated to the Congress, and while I was in my retreat, Minh Đức, Nguyên Bình, tức là Trần Minh Thuận, Minh Đức, Trần Minh Thuận, Buổi Việt Nam là Minh Đức. Minh Đức and Nguyên Bình came. That's the Buddhist name, Minh Đức, M-I-N-H-D-U-C, and Nguyên Bình, N-G-U-Y-E-N space B-I-N-H. Which I will translate everything that he said. So if he want to change, I change. But no, it's my problem. Please continue to do that. Dạ, thầy nói cái gì đó thì tôi sẽ dịch y nguyên như vậy, rồi thầy thêm thì tôi mới thêm được. Vâng. When were you first? When do you understand the Phổ Quang Pagoda was donated to the Congress? Vào lúc nào thì Hòa Thượng biết là chùa Phổ Quang đã được hiến cúng cho giáo hội? Năm 2000. In 2000. Were you present when the transfer ceremony occurred? Khi mà cái lễ hiến cúng đó diễn ra thì Hòa Thượng có mặt hay không? Vâng, không có mặt. No, I was not. Do you have any understanding as to why the pagoda was transferred to the Congress? Hòa Thượng có biết tại sao mà cái chùa được chuyển qua cho giáo hội không? Theo tôi biết là giáo hội các thầy kể là cái chùa đó là của Phật tử cộng đồng Tị nạn Cộng sản lập nên cái ngôi chùa đó.
cộng đồng tị nạn cộng sản, tức là Phật tử Yeah. cộng đồng tị nạn cộng sản. From my understanding, all the venerables told me that pagoda was built by the donation of the Vietnamese Buddhist community, the locals. They are refugees from the anti-communists. Okay. Dạ, thầy tiếp. Do đó cho nên đó là khi Phật tử thành lập rồi, mà Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất là cũng một cái giáo hội mà bị nhà nước cộng sản đàn áp. And after that pagoda was built, considering that the Congress is also a congregation outlawed and by the communists. Do đó cho nên là Phật tử hình thành ngôi chùa rồi, muốn ngôi chùa này hiến cúng cho giáo hội để giáo hội là cái người mà lãnh đạo trực tiếp, không có cộng sản lọt vào trong đó nữa. So that's why after the pagoda was built, the Buddhists wanted to donate it to the Congress so that the Congress could oversee, and under the Congress guidance, the communists could not sneak in. And where do you have that understanding from? Do đâu mà Hòa Thượng nghĩ như vậy? Không, tức là các thầy trong giáo hội nói lại cho thầy nghe. That's from what I heard from other venerables in the Congress. Did you ever have any discussions with Tuan Tran, who was General Counsel of the Congress at that time, regarding the transfer? Compound. Thầy Hòa Thượng có nói chuyện với lại Thuận Trần, lúc đó là luật sư đại diện cho chùa lúc đó không? Thuận Trần đại diện luật sư là chùa là sao? Thuận Trần he used counsel. I'm sorry? Read back the question and translate. Okay. Oh. You use Thuận Trần. Thầy có nói chuyện với lại Thuận Trần, có nghĩa là Let me you use Thuận Trần. Yeah, Tuan Tran. Thuận Trần. Tuan Tran. General T-H-U-A-N. General Counsel of the Congress at Of that the time. Congress. Thì sẽ là đại diện của giáo hội. Thầy có nói chuyện với lại Thuận Trần lúc đó là cái người đại diện của giáo hội lúc đó hay không? Không, cái đó là giáo hội nói, thầy không có nói. No, and that's what they said. That's not what I understand. Did you? What? What's the translation problem? He said, this is what the mom said, he not said. So, if you want me to put it, she says the translation was, this is what the monk said, not what I said. Okay. As opposed to what Which they makes said. more sense, because the answer was a little bit. Okay. When was the first time that you were asked by the Congress to provide any spiritual leadership to the Phổ Quang Pagoda? Lần đầu tiên mà thầy được giáo hội yêu cầu hướng dẫn tâm linh cho Phổ Quang là vào lúc nào? Năm 2009. In 2009. Prior to 2009, did you have any other involvement or dealings with the Phổ Quang Pagoda? Trước năm 2009, Hòa Thượng có quan hệ, có liên lạc gì với lại chùa Phổ Quang hay không? Không, trước 2009 thì giáo hội có đề cử tôi đến 2004 đến Phổ Quang một lần để công cán Phật sự thôi.
No, before 2009, in 2004, the Congress directed me to go to Phổ Quang for Dharma needs. What is that? Dharma needs? Is that Dharma needs. Công tác Phật sự là gì? Công tác Phật sự là tức là khi đó chúng tôi giáo hội là thầy Chánh Lạc, thầy muốn từ chức cái chức lãnh đạo tinh thần, cho nên giáo hội mới đưa tôi về đó. Cái lắng nghe tại sao Hòa thượng Chánh Lạc muốn từ chức cái chức vụ lãnh At đạo that tinh thần. time, the Venerable Chánh Lạc wanted to step down and not being the spiritual leader anymore. So the Congress sent me to clarify the reason why the Venerable Chánh Lạc wanted to step down. Và chúng tôi cũng muốn lắng nghe thử Phật tử tại địa phương có những cái bất đồng như thế nào mà lại có xảy ra cái chuyện như vậy. And we wanted also to listen to the locals, to the local Buddhists to see why and how the dispute arisen. Let me show you what we marked yesterday as Exhibit 141. Để tôi đưa cho thầy vật chứng mà hôm qua chúng tôi đã ghi là 141. Is this a report that you made regarding that visit to the Phổ Quang Pagoda? Đây có phải là cái báo cáo mà thầy viết? Vâng, ở đây khi tôi đến đây làm việc xong tôi viết cái này. Yes, after I worked there, this is my report. And did you believe at that time that you were not able to solve or resolve the conflict between Chan Lak and the local congregation? Hòa thượng có nghĩ là vào lúc đó thì hòa thượng vague compound? không có khả năng giải quyết cái sự bất đồng giữa cái hội Phật giáo địa phương và thầy Thích Chánh Lạc hay không? Sao cô là dịch lại cái chỗ đó tôi không nghe cái hòa thượng là hòa thượng Chánh Lạc cái tôi. What would you repeat? What about the Venerable Chánh Lạc and me? No. Your question is long, so that's why I. Based on your report that I've put in front of you, Exhibit 141. Theo cái tường trình, cái báo cáo để trước mặt hòa thượng đây. Vâng. Yes. Was it true at that time that you believe that you did not believe that you could resolve the problem? Có đúng hay không là vào cái thời điểm đó hòa thượng không có nghĩ là mình có thể giải quyết cái rắc rối này Between the Venerable Thich Chan Lak and the local congregation? giữa hòa thượng Thích Chánh Lạc và hội Phật giáo địa phương? Document speaks for Vâng. itself. Bởi vì tôi đi á, là tôi mang cái trách nhiệm là tới đó để lắng nghe rồi về tôi tường trình cho giáo hội và giáo hội mới có thẩm quyền quyết định việc đó chứ không phải tôi quyết định. Yes, my duty was to come and listen to what was going on and then report that to the Congress. I'm not the one who decide. Was it your hope that the Congress would send another spiritual leader to the Phổ Quang Pagoda? Hòa thượng có biết là giáo hội Vague. sẽ gửi xuống một thầy khác để lãnh đạo tinh thần hay không? Thầy có hy vọng như vậy không? Vâng, thì khi tôi tường trình với giáo hội thì tôi cũng hy vọng giáo hội sẽ làm điều đó. Yes, when I wrote that report, I was hoping that the Congress would do that. In 2004, did you ever have any discussions with members of the local congregation as to why they transferred the property to the Congress? Vào năm 2004, thầy có thảo luận gì với lại giáo hội địa phương về cái chuyện tại sao mà họ chuyển giao chùa cho giáo hội? Thảo luận sao? Discuss what? I asked, did you have any discussions with the members of the local congregation in 2004 as to why they transferred the pagoda to the Congress? Là thầy có thảo luận gì với những người Phật tử tại địa phương, với cái giáo hội tại địa phương, lý do tại sao mà họ chuyển nhượng cái chùa
cho giáo hội Phật giáo Việt Nam. Thảo luận gì là cái việc mà tôi đến là 2004, mà 2000 là đã có một cái lễ hiến cúng cho giáo hội và giáo hội đã nhận rồi, thì tôi có gì nữa đâu thảo luận. Discuss what? I went there in 2004 and they already donated to the Congress, the pagoda to Congress in 2000. So there's nothing to discuss about. Okay, I understand you're not answering my question. My question was, did you have any discussions with them about why they donated it to them? Hòa thượng không có hiểu cái câu hỏi của tôi. Cái câu hỏi của tôi là Hòa thượng có thảo luận với họ là tại sao mà họ hiến cúng hay không? Không, tôi không có thảo luận. No, bởi vì no đã hiến cúng discussion. rồi sao biết tôi thảo luận? No, it's already transferred, so it's a done deal. There's no discussion. Did you have any understanding that as early as 2004, the local congregation had made requests to the Congress to return the pagoda to the local congregation? Assumes facts not in evidence. Vào năm 2004 thì Hòa thượng có biết là cái giáo hội địa phương đã có ý định là sẽ xin chùa Phổ Quang được trả lại cho địa phương, xin với giáo hội là chùa Phổ Quang sẽ được trả lại cho địa phương hay không? Tôi không biết. I don't know about that. What was your understanding of the problems the local congregation had with the Venerable Thich Chan Lak in 2004? Theo như Hòa thượng hiểu đó, thì những người Phật tử tại địa phương, cái hội Phật giáo địa phương họ có cái rắc rối của họ với lại thầy Chánh Lạc đó, nó là như thế nào không? Bởi vì tôi đã cái tường trình này tôi đã nói rồi, tức là tôi đến để lắng nghe có cuộc họp, tức là cái tình hình nó rất là căng thẳng, do đó cho nên tôi mới trình về cho giáo hội để giáo hội giải quyết. I already said everything in this report. I went in and the situation there was really tense, and that's why I wrote this report to the Congress, and the Congress will decide. Well, I understand that, and I think we've already established why you wrote the report. My question is, what do you understand the specific complaints were about the Venerable Thich Chan Lak? Compound. Tôi hiểu là cái lý do tại sao mà thầy viết biên bản, nhưng mà cái câu hỏi của tôi đó là thầy có biết là cái lý do tại sao mà họ có vấn đề với lại thầy Chánh Lạc hay không? Cái vấn đề mà lý do thầy Chánh Lạc thì chính phải hỏi thầy Chánh Lạc trả lời, chứ hỏi tôi không trả lời được. Well, that you have to ask Venerable Thích Chánh Lạc, because I will not answer that question. I'm sorry, why won't you answer the question? Tại sao thầy không trả lời câu đó? Thì bởi vì cái vấn đề đó là giữa thầy Chánh Lạc gây rắc rối gì với địa phương, chứ không phải tôi. Mà tôi tới nay rồi tôi lắng nghe những Phật tử địa phương nói lên những cái đó thì tôi trình về cho giáo hội để giáo hội giải quyết. Because that's the problem between Thích Chánh Lạc and the local Buddhists, the local association. And I just came and listened to their complaints, and then I wrote the report. So what problems did you list in your report? Như vậy thì trong cái báo cáo của thầy đó, thầy viết về những cái vấn đề gì? Đây, để tôi đọc rồi cô dịch cho nghe luôn. I will read and you will translate. Tôi cũng đọc một vài đoạn cần thiết, không đọc hết nha. I will only read a few paragraphs and not the whole thing. Cuộc họp bắt đầu 7 giờ PM và chấm dứt 9 giờ 55 PM. The meeting started at 7 p.m. and ended at 9 p.m. Ngày 3 tháng 12, 2004. On the 3rd of December 2004. Mở đầu phiên họp là niệm Phật cầu gia bị. Sau To đó, open the meeting, we recite the Buddha's name. Yes. Sau đó nói lên lý do cuộc họp bất thường. And after that, Cuộc họp bất thường. we talk about the reason of this unusual meeting.
Do giáo hội đề cử chúng tôi đến. The Congress had delegated us với mục đích tìm hiểu và lắng nghe to tìm hiểu và lắng nghe to study and listen và lắng nghe về sự thật nội bộ chùa Phổ Quang, the truth inside Phổ Quang. Let me stop you for a minute. I don't want to go through and have you just rehash your reasons for being there, because I think you've already told me that. I want to know what you understood the complaints were about the Venerable Thich Chan Lok. So, for example, were you aware, or did you hear any complaints from the local congregation that the Venerable Thich Chan Lok had closed the bank account? Vague compound. Như vậy, tôi không có muốn là thầy nhắc lại những cái gì mà thầy đã viết trong đó rồi, thì tôi chỉ muốn đó là theo như thầy hiểu, tôi chỉ muốn hỏi thầy là theo như thầy hiểu thì là cái mà cái than phiền của hội Phật tử tại địa phương đó, họ than phiền về thầy Chánh Lạc đó như thế nào, nó cụ thể như thế nào. Thí dụ như là thầy có biết là họ than là thầy Chánh Lạc đã đóng cái tài khoản ở ngân hàng đó, cái bank account, cái tài khoản, cái trương mục ngân hàng thầy đã đóng lại hay không? Đấy thì tôi chỉ nghe thôi chứ tôi không có thấy. I only heard about that. I did not actually see it. Nhưng mà tôi nghe là sau này, chứ còn cái cuộc họp mà tôi về đó tôi chưa nghe cái chuyện đó. And that's after, but in that meeting I did not hear that. In that meeting. When did you hear that? Thầy nghe như vậy, thầy nghe chuyện này hồi nào? Anh cũng như mới đây 1 vài năm chứ còn không có mới lắm. 1 or 2 years. It's just the last 1 or 2 years. Let me turn you to Exhibit 112. It's going to be in that the other binder. Yeah, that one. Mời thầy xem vật chứng 112. Have you seen this document before? Thầy có bao giờ nhìn thấy cái văn bản này chưa? Để tôi đọc coi nè. Let me read it. Bữa nay tôi mới thấy. This is the first time. This document was sent to the Congress approximately 3 months before your report to the Congress that we've been looking at in Exhibit 141. Cái văn bản này đã được gửi tới cho giáo hội 3 tháng trước khi mà thầy viết cái báo cáo về cho giáo hội trong cái vật chứng 141 đó. If you turn to page 2 of this document, nếu mà thầy lật đến trang 2 của cái biên bản này, in the middle of the page it lists 3 specific complaints about the Venerable Thich Chan Lok. Thì ở giữa đó, ở cái đoạn giữa sẽ có 3 cái lời than phiền cụ thể về thầy Thích Chánh Lạc. Prior to your visit to the Phổ Quang Pagoda in December of 2004, were you aware of these complaints? Trước khi mà thầy đến chùa vào tháng 12 năm chùa Phổ Quang vào tháng 12 năm 2004, thầy có biết những cái lời than phiền này không? Không, cái này bữa nay tôi mới thấy. No, this is I only see this today. Okay, I'm not asking about if you saw the documents. I'm asking if you were aware of those specific complaints. Tôi không có hỏi là thầy nhìn thấy cái biên bản này không? Tôi chỉ hỏi là thầy có biết là họ than phiền những cái điều than phiền đó không? Không. Bữa nay tôi mới thấy, nhưng mà tôi biết rằng có cái sự than phiền đó cho nên cuộc họp ở giáo hội mới có họp mới đưa tôi về. Là đây anh. No, this is the first time that I see this document, but I knew that I knew about the complaints, and that's the reason the Congress sent me there. So the Congress told you about those complaints prior to sending you there?
Như vậy là giáo hội đã nói cho thầy biết về những cái than phiền này trước khi mà gửi thầy về. Thì cuộc họp của giáo hội có đưa ra để bàn về cái vấn đề thầy Chánh Lạc, mà trong đó là cái trước mắt là cái vụ án ở bên Denver. Yes, in the meeting, the venerables talked about the problems with Chánh Lạc, and the first one is the litigation in Denver. Vâng, thôi. When was that meeting? Cái cuộc họp đó vào lúc nào? Tôi nghĩ giờ tôi không có quên cái thời gian lâu rồi, không nhớ. I think I can't remember now. It's been so long. Were you informed by the Congress or by members of the local congregation that the Venerable Thích Trí Lãng had told the local congregation that the temple was his? Assumes facts not in evidence. Giáo hội Phật giáo Việt Nam hoặc là giáo hội tại địa phương đó, thầy có nghe đó, giáo hội Phật giáo Việt Nam hoặc là cái giáo hội tại địa phương nói về cái chuyện, không phải Việt Nam không. Giáo hội Thống Nhất đó nói về cái chuyện là thầy Chánh Lạc nói cái chùa đó là của thầy không? Của thầy đó. Không, chùa là của giáo hội chứ, còn thầy là chỉ đại diện tinh thần thôi chứ. Sao nó chùa có thầy là cái chuyện thầy không biết. No. He's only the spiritual leader because that pagoda belongs to the Congress. So you hadn't heard that he had told them that? Như vậy là thầy cũng không có nghe là thầy đó nói như vậy sao? Vâng, không nghe. Asked and answered. No. While you were in Utah, did you become aware of any other complaints that the local congregation had with regard to the Venerable Thích Trí Lãng? Khi mà thầy ở Utah đó thì thầy còn nghe. Thầy ở Utah là thầy đó hay là thầy Chánh Lạc? So you mean I or Chánh Lạc? No, my question was, did you become aware of any other complaints while you were at the Phổ Quang Pagoda in 2004 regarding the Venerable Thích Trí Lãng? Compound. Khi mà thầy về chùa Phổ Quang, Vâng. thì thầy có nghe lời than phiền của cái hội Phật giáo địa phương về thầy Chánh Lạc hay không? Tôi chỉ nghe Phật tử tại chùa Phổ Quang nói thôi chứ tôi cũng chả biết hội nào hết. I don't know about what congregation, local congregation, or I don't know, but the Buddhists, the congregants at Phổ Quang told me. After your visit in 2004, when was the next time that you came to the Phổ Quang Pagoda? Sau cái cuộc thăm viếng của thầy vào năm 2004 đó, thì thầy còn trở lại vào Phổ Quang vào những cái năm nào nữa không? Lâu rồi tôi không có nhớ. It's been so long, I don't remember. Sorry, going back to 2004, when you were there at the Phổ Quang Pagoda, did you support the local congregation's feelings that the Venerable Thích Trí Lãng needed to be removed as the spiritual leader? Khi mà thầy về trong cái khoảng thời gian 2000 bây giờ mình trở lại thời gian 2004 đó, thì khi thầy có mặt ở ngay chùa Phổ Quang thì thầy có ủng hộ những cái người Phật tử địa phương là về cái chuyện mà họ cho rằng Hòa Thượng Thích Chánh Lạc phải ra khỏi chùa hay không? Misstates prior testimony. Không, tôi nghe như vậy nhưng mà tôi về trình với giáo hội để giáo hội quyết định, chứ tôi không quyết định chuyện đó. Tôi không có quyền quyết định, bởi vì tôi là cái người mà coi như giáo hội đưa tôi tới đó để lắng nghe và trình lại mà, thành tôi đâu có quyết định. No, that's just what they told me, and then I wrote my report, and to notify the Congress. I can't and couldn't make decision. That's up to the Congress. So I did not decide anything. I just wrote my report. In your report, though, didn't you make a recommendation that the Congress should send another spiritual leader? Thì trong cái báo cáo của thầy đó,
thầy có biết là giáo hội nên đề cử một cái người lãnh đạo tinh thần khác về chùa hay không? Trong đó tôi có nói bởi vì trong khi tôi đến là thầy Chánh Lạc đã muốn từ chức cái chức lãnh đạo tinh thần rồi, thì tôi phải đề nghị giáo hội phải có vị khác điền khuyết. I did mention that because when I came there, Venerable Thích Trí Lãng already wanted to step down, so that's why I wrote that. So you wrote that only because it was the Venerable Thich Chan Lak's wishes, not because it was the wish of the local congregation? Như vậy là thầy viết cái điều đó là chỉ vì Hòa thượng Thích Chánh Lạc từ chức, chứ không phải tại vì cái đó là cái thỉnh nguyện của những người Phật tử địa phương. Tôi không biết cái địa phương thỉnh nguyện như thế nào, tôi không có biết. No, the wish of the locals, I don't know. I don't know. Didn't you meet with the locals? Thầy có gặp Phật tử địa phương không? Thầy gặp Phật tử địa phương tôi mới trình đấy. Yes, that's why I wrote the report. So how can you say you didn't know what their wishes were? Như vậy tại sao thầy nói là thầy không có biết cái thỉnh nguyện của họ là cái gì? Không, tức là tôi đến đó tôi họp thì Phật tử nói cái gì thì tôi ghi rồi tôi trình lại chứ sao lại. Còn cái thỉnh nguyện có nghĩa là viết lên một cái tờ thơ, là hai cái nó khác nhau. No, I went there at the meeting and I just wrote down what they told me. When you talk about wish, it will be formal with it will be a document. Well, did they tell you, if you wrote down what they told you, did they tell you they wanted Chan Lak replaced? Nếu mà thầy viết những cái điều mà họ nói với thầy đó, thì thầy có viết là những cái điều mà họ nói là họ muốn là phải thay thế thầy Chánh Lạc không? Tôi đã nói rõ trong cái tường trình rồi, tôi không có nói đích thân là thầy thay thế Chánh Tánh Lạc, nhưng mà tôi nói rằng tại địa phương có những cái rắc rối mà tôi không có lắng nghe và tôi trình lại cho giáo hội. Tại sao cứ lặp đi lặp lại chuyện đó hoài? I already wrote it very clearly in the report. I went there and I listened to the locals and I wrote the report. Why do you keep asking that same question? Well, I'm sorry, you haven't answered my question. You said you went there, you listened to the people, and you wrote down what they told you. So my question was, sorry, go ahead. Because I'm sorry. No, it's him. That will confuse him. Okay. So you need to pause. Okay. Can I say something? No, but you can tell me something. You can translate what I've... Yeah. Tại vì ông nói dài quá đó, thì là tôi phải dịch rất là dài, thành ra nó sẽ gây rối cho thầy, thành ra ông phải dịch ngắn, nói ngắn rồi tôi mới dịch. Yes. So, all right. I'm sorry. Now, will you read back what I had asked? Well, I'm sorry, you haven't answered my question. You said you went there, you listened to the people, and you wrote down what they told you. So my question was, sorry, go ahead. So my question was, did they tell you that they wanted the Venerable Thich Chan Lak replaced? Như vậy họ có thầy nói là thầy đến, rồi thầy nghe họ nói, rồi thầy viết lại. Thì cái câu hỏi của tôi là thầy có nói, thầy có nghe họ nói rằng họ muốn thầy Thích Chánh Lạc phải được thay thế hay không? Không có nghe những gì chi tiết. No, I did not hear that, not that detail. So the only reason you put that in your report is because that's what the Venerable Thich Chan Lak told you. Như vậy cái điều duy nhất mà thầy viết ở trong cái báo cáo đó là những cái điều mà thầy Chánh Lạc nói với thầy à? Không, tôi lắng nghe cuộc họp tôi viết mà. Tôi nói tôi đọc nên cho quý vị nghe, quý vị không nghe đây. Tại sao lại nói cái chuyện vậy? Đây. No. I was at that meeting and then I wrote down what happened at the meeting. I told you that I could read this to you, what I wrote about the meeting. Đây thầy đọc một cái đoạn đây để cho vào đây đâu cái tiếng Việt chưa dịch đâu nè. Đây nè. Cuộc họp lúc ban đầu đã diễn ra trong không khí rất căng thẳng giữa đôi bên. The meeting started in a very tense atmosphere between the two parties. Rồi chưa? Thầy đọc tiếp. Dường như bế tắc,
không đi đến một giải pháp ôn hòa nào cả. It seems like it's a dead end. They could not find a solution to keep the harmony. Tuy nhiên, chúng tôi đã cố gắng lắng nghe những ý kiến phát biểu. But we try to listen to all the opinions của từng cá nhân Phật tử of each and every Buddhist suốt hơn 2 tiếng đồng hồ. in 2 hours long. Kết thúc buổi họp, At the end of the meeting, chúng tôi kêu gọi các Phật tử we asked the congregants, the Buddhist congregants, hãy dẹp bỏ những dị biệt bất đồng, to put aside differences. Dạ rồi. áp dụng tinh thần lục hòa của Đức Phật, And apply the rule of six harmony of the Buddhist teaching, để cùng ngồi lại chung lo Phật sự chùa Phổ Quang, to sit together and take care of Dharma needs of Phổ Quang, ngày một phát triển trở thành điểm tựa tinh thần để Thầy đọc lại phát cho. triển ngày một phát triển. ngày một phát triển. So that it can become a spiritual beacon. Điểm tựa tinh thần. Yeah. Trở thành điểm tựa tinh thần rồi. Cho cộng đồng Phật giáo tại Utah. For the Buddhist congregation in Utah. Chúng tôi kèm theo 2 băng ghi âm Attached to tapes, diễn biến và tập biên bản của 2 thư ký đoàn about the meeting and 2 minutes of the meeting. Của cuộc họp. Of the meeting. Cộng thêm một phong thư của Phật tử. And a letter of Phật tử không quý. Of fellow Buddhists không quý. KHONG space QUI. Gồm 9 hồ sơ. With 9 documents. Để Hòa Thượng Chủ tịch. So that the President of the Management Council và chư tôn đức thành viên trong hội đồng điều hành. And ranking monastic council. Nghiên cứu và có giải pháp kịp thời. Study and have a decision. Để chùa Phổ Quang sớm có vị lãnh đạo tinh thần. So that Phổ Quang have a spiritual leader soon enough. Về hướng dẫn Phật tử tu học. To guide the Buddhists on the path. Nhằm thâm hiểu giáo lý Phật Đà. To understand the teachings of the Buddhist teaching. Đem ứng dụng vào đời sống. And apply into everyday life. Mong mang lại hòa khí an vui. To bring harmony and joy. Bớt đi những căng thẳng, phiền toái. And less stress and troubles. Ở thế giới ta bà. In this world. Vốn dĩ nhiều đau khổ, luân hồi trong sanh tử. Already a sea of sufferings and samsara. Samsara is the cycle of birth and rebirth. Rồi, kính chúc Hòa Thượng ký tên.
Okay, so back to my question. My question was, and you said, you're asking the Congress to send another spiritual leader to the Phổ Quang Pagoda. Cái câu hỏi của tôi trở lại đây, cái câu hỏi của tôi là thầy đã yêu cầu, thầy đã thỉnh nguyện với giáo hội gửi một người lãnh đạo tinh thần mới về chùa Phổ Quang. Vâng. Yes. Was that because the local members asked you to have the Congress send another spiritual leader? Có phải là vì những cái người Phật tử tại địa phương đã yêu cầu thầy trình lại với giáo hội là họ muốn có một cái người lãnh đạo tinh thần mới? He not. Is that a yes? Có phải là đúng không? Đúng. Yes. Okay. Can we take a break? Yes. Okay. Let's go off the record. We're going off the record. The time is 10:30 a.m.